Xin chào cả nhà. Hôm nay giới thiệu với mọi người một cách setup âm thanh. Một hệ thống rất đơn giản, đó là gồm loa Fender Bassboard 375W kết nối với một cái loa sub ở đây. Hệ thuận dùng FPT X-Sub 14-15SA, có nghĩa là loa này 4 tấc lên công suất. Không gian tiệc thì mọi người có thể thấy nha. Thì cách đấu nối rất đơn giản thôi. Và là có đây. Sub là toàn sử dụng đường sub out ở đây. Sub out ở đây. Kết nối qua loa FPT. Dùng thêm một đường monitor nữa. Đường này là đường mono out để điều khiển loa monitor. Ở đây Thuận dùng loa FPT X-Line 12 để dùng monitor. Bây giờ Thuận sẽ tắt monitor cho mọi người nghe nha. Ở đây. Okay. Và chỉ dùng loa ngoài thôi. Chỉ dùng hệ thống Fender và loa sub. Mọi người cùng nghe nhé. Mọi người cùng nghe nha. FPT chưa mở. Chưa hề mở. Mình sẽ mở FPT coi như thế nào nhé. Monitor mình dùng đường này out. Đây. Đường này out cho mọi người nghe. Như đây thì còn chỉ để 10 giờ thôi. FPT này công suất nó khá lớn. Rồi. Bây giờ monitor để 10 giờ. Master của Fender và X-Sub để maximum. Maximum nhưng mà thật ra mình đã khống chế ngưỡng ở đây rồi. Khống chế ngưỡng gain đầu vào rồi, tín hiệu đầu vào. Như vậy thì tín hiệu rất là ổn và không thể lớn hơn được nữa. Tránh tình trạng là bị hư hao thiết bị. Đặc biệt là ở đây, mọi người nhìn kỹ nhé. Loa sub là Thuận đã giảm khá nhiều. Chỉ còn khoảng chưa tới 9 giờ. Bởi vì cái sub này kêu rất lớn. Sub 15SA X-Sub này kêu rất lớn. Nếu mà mở 12 giờ thì chắc chắn là loa full sẽ không chịu được. Mọi người cùng nghe nhé. Bây giờ là mở toàn hệ thống rồi. Okay. Rồi bây giờ nhờ anh Khánh cầm cái máy cho Thuận thử tiếng đàn guitar và tiếng micro. Đây anh Khánh cầm mà nó quay cái này thấy Thuận. Đây. Đàn guitar thì effect thì còn rất là thích dùng mức 10 mức 2 giờ hoặc là 2 giờ rưỡi là khoảng 70% effect thì còn khá là hay. Để cùng nghe nhé. Hello, 1, 2, xin chào. Ok, nhờ anh Khánh cầm máy bấm hết một đoạn. Mình cùng nghe cái phát
của Fender, Les Paul và Isup. Ngồi xuống cây măng lá quen sầu thương trong men đắng, cơn say mê đắm sâu dâng theo mong thủy chiều. Rồi thấy thắp thoáng bóng em về trên trong đêm cốc, đôi mắt em buồn thiên thu. Rồi nắng mai đến mai trắng bay khi tàn cơn say, tình đã xa vắng nỗi nhớ vẫn còn đâu đây. Những tháng năm đến lá theo mùa thu chết, nhưng thu chết. Xuân về cho cây xanh lá, cớ gì mình anh làm mất mùa xuân. Đêm đêm nặng nghe hôn bâng khuâng, đêm sâu đầu nón tàn cành bóng xế. Mình mãi bên.